Góc thơ dịch. Các bạn thân mến, có người nói rằng mùa thu khiến nhiều người chưa từng sáng tác bỗng muốn làm thơ. Chẳng thế mà Đông Tây tự cổ chí kim không hiếm những áng thơ hay viết về mùa thu. Góc thơ dịch của Tiếng Thơ Đêm Nay giới thiệu một chùm thơ viết về mùa thu của các tác giả phương Tây. Bài Mùa Thu của thi sĩ người Pháp Le Martin do Lê Ngọc Anh chuyển ngữ từ đầu tới cuối, thấm đẫm chất lãng mạn đặc trưng. Mời các bạn thưởng thức qua giọng đọc nghệ sĩ Thanh Tâm. Xin chào vòng hoa rừng còn chút xanh, trên thảm cỏ những lá vàng tàn mát. Trong mắt tôi, thiên nhiên hài hòa với nỗi đau tang tóc. Chào những ngày sau chót đẹp tươi. Tôi mộng mơ trên đường mòn đơn côi, muốn nhìn lại cái nhìn lần cuối. Vầng mặt trời xanh tỏa ánh trời yếu đuối, vừa xuyên rừng u tôi xuống bàn chân. Vâng, tôi thấy thiên nhiên quả tuyệt trần, qua làn khói trong ngày thu tàn tà. Nụ cười cuối để biệt ly với bạn, trên đôi môi sắp khép lại mãi rồi. Từ bỏ vậy thôi mộng ước cuộc đời, hy vọng tắt ngày dài than khóc. Tôi quay lại mắt ngắm nhìn thèm khát, vẻ đẹp xinh chưa thụ hưởng bao giờ. Tôi cần người nhỏ lệ bên nấm mồ, đẹp lắm vầng dương trong mắt người sắp chết. Thung lũng, đất trời, thiên nhiên êm đẹp, không khí thật thơm, ánh sáng thật trong. Giờ tôi muốn uống cạn tới cùng, bình hòa lẫn ngọt ngào và cay đắng. Tôi uống đời và ở nơi đáy cốc, có thể còn chăng một giọt mật ngọt ngào. Có thể còn tương lai của tôi sao? Từ thất vọng có trở về hạnh phúc. Tôi không biết một người có thể trong đám người đông đúc đã trả lời và thấu hiểu lòng tôi. Hoa tỏa hương trong gió rũ xuống rồi, lời vĩnh biệt mặt trời và cuộc sống. Lúc hoa tàn tôi đi vào cõi mộng, như giai điệu buồn hồn lan tỏa khoảng không. Từ hình ảnh lá mùa thu, nhà thơ người Tây Ban Nha Rafael Alberti liên tưởng tới cuộc đời lưu vong với bao nỗi niềm khôn tả. Giọng đọc nghệ sĩ Phạm Thành gửi tới các bạn bài thơ Lại mùa thu của Rafael Alberti với những câu chất chứa xót xa. Kìa, anh hãy nhìn xem trong thành phố, mùa thu này thu hơn cả mọi thu. Có bao nhiêu chiến sĩ đã lìa đời, ngã xuống đó, lá rơi vàng phủ kín.
khi lá rụng bay theo chiều gió cuốn, vài lá khô vẫn ở lại trên môi, trong những bàn tay đã nắm chặt rồi, trên áo khoác vết thương nằm há hốc. Vài chiếc lá vẫn còn nguyên trên ngực, những huân chương trao tặng của mùa thu, mà gió kia trên đường vội đi qua đã kính nề không hề động tới. Hỡi rừng cây, hỡi mùa thu lặng lẽ, có phải chăng bản thân ta là kẻ đáng tách mình xa tổ quốc thân yêu, đáng sống xa xôi lưu lạc ở bên trời? Mùa thu hỡi, làm sao cho lá rụng khi nổi dậy bay theo chiều gió cuốn sẽ đưa ta về lại đất quê hương, để cho ta được ngã xuống những con đường của tổ quốc, cho nhân dân sẽ bước trên mình ta, cho xương ta khi dã rời tan nát sẽ được hòa trong đất mẹ nghìn năm. Anh đến đây, anh ở trong rừng, khi chúng nó chạy tìm anh để bắt, và anh chẳng hề hay biết. Anh ở đấy nghìn dặm cách quê nhà, trong một vùng khí hậu khác xa, nhưng năm tháng vẫn là năm tháng đó, những năm tháng tối tăm sầu khổ. Anh nằm đấy nghe lá rụng trong đêm, khi quân thù như lũ chuột đói thèm đang sục sạo tìm mồi trong bóng tối. Không mang âm hưởng sầu muộn như mùa thu của Lamartine, hay xót xa như bài Lại mùa thu của nhà thơ Raphael Alberti, lời gọi ơi mùa thu của thi sĩ người Anh John Keats qua bản dịch của Lê Quốc Hùng đầy ắp những hình ảnh của một mùa viên mãn chín tới. Mùa sương muối, mùa thành quả chín bùi, bạn tâm giao của mặt trời chín đỏ, nguyện cầu cho cây chĩu quả, những trái nho lượn quanh mái dạ, táo ngọt chĩu cành, túp lều rêu phong, quả cây chín mọng tận đáy lòng. Mùa sương muối, mùa thành quả chín bùi, bạn tâm sao của mặt trời chín đỏ, nguyện cầu cho cây chĩu quả, những trái nho lượn quanh mái giả, táo ngọt chĩu cành, túp lều rêu phong. Quả cây chín mọng tận đáy lòng, trái bế tròn mũm mĩm, vỏ nâu mịn màng, hạt nhân ngọt lịm, nảy thêm mầm. Nảy thêm mầm nữa để hoa nở cho loài ong, những tường ngày nắng ấm không biết lụi tàn, vì mùa hạ chứa chan tế bào ướt át. Ai chẳng thấy em trong kho đại mạch, cũng đôi khi kẻ ngó tìm ngoài ngõ, thấy em ngồi lơ đãng bên thềm vựa lúa, tóc nhẹ bay trong luồng gió quạt say. Hay lãng bay trên luống cày gặt giờ, như ngủ, như say, ngây ngất với mùi hương thuốc phiện, lưỡi liềm đang lia dừng lại bên cánh hoa. Cũng có khi em như người lượm lúa, gối đầu chĩu hoạt qua bờ mương. Cũng có khi hàng giờ bên máy ép, em ngắm nhìn sữa táo chảy
liêu xiêu. Ở nơi đâu hỡi tiếng ca của mùa xuân, nghĩ làm chi còn giai điệu của em. Đám mây dài làm bừng dậy một ngày đang chết lịm, làm sắc hoa vươn trồi trên cánh đồng đầy gốc già. Trong tiếng ca rinh rích, con mũi vằn nhỏ nhắn kêu xin. Gần cây liễu bên sông vươn lên chìm xuống, theo gió nhẹ khi bừng khi lắng. Những chú cừu nhinh nhỉnh lớn tiếng be be trên sườn đồi, bên hàng rào tiếng dế mèn ca hát. Rồi nhẹ nhẹ thanh thanh vẳng tiếng ca của loài chim ngực đỏ, trên bầu trời đàn chim nhạn líu lo.